Nam Mô A Di Đà Phật. Phật thuyết Đại Thừa Vô Lượng Thọ Trang Nghiêm Thanh Tịnh Bình Đẳng Giác Kinh, tập 187. Người giảng Lão Hòa Thượng Tịnh Không. Xin mời mở quyển kinh. Khoa hội tờ thứ 26. Kinh văn hàng thứ nhất. Cái khoa đề này là Kỳ như Phật Đức. Trong đây có 3 đoạn nhỏ. Đoạn thứ nhất, bi trí như Phật. Đoạn thứ hai, thuyết pháp như Phật. Đoạn thứ ba là nhất thiết thành Phật. Mời xem kinh văn. Như Phật vô ngại trí, sở hành từ mẫn hạnh. Đây là khi Bồ Tát Pháp Tạng tu hành chứng quả, kỳ vọng chính mình có thể bằng như 10 phương tất cả chư Phật. Đây là viên mãn đại nguyện. Trên Kinh Đại Thừa, Phật thường hay nói với chúng ta: chứng được Phật quả cứu cánh. Đích thực là Phật Phật đạo đồng. Thế nhưng ở trên vị thứ Bồ Tát vẫn cứ là nguyện cầu Phật đức, nguyện phước huệ của chính mình bằng giới Như Lai. Cho nên câu thứ nhất nói như Phật vô ngại trí. Trí tuệ của Phật dung thông tự tại. Dung là viên dung, thông là thông đạt. Không cần thiết phải suy nghĩ. Trí tuệ bát nhã vốn đủ trong tự tánh. Kỳ vọng, tôi nghĩ mỗi một vị đồng tu đều hy vọng chính mình khai trí tuệ. Tự tánh vốn đủ trí tuệ bát nhã là vô ngại. Đại sư Thanh Lương ở trong Kinh Hoa Nghiêm nói cho chúng ta nghe 4 loại vô ngại. Lý vô ngại, sự vô ngại, lý sự vô ngại, sự sự vô ngại. Đây mới là chân thật đại viên mãn. Vô ngại trí là chư Phật Như Lai. Tất cả chúng sanh đức năng vốn đủ trong tự tánh. Phật cùng Pháp Thân Đại Sĩ, cái trí tuệ này hiện tiền rồi. Hiện tại chúng ta ở vị phàm phu, trí tuệ như vậy bị phiền não tập khí của chúng ta chướng ngại mất rồi. Không phải không có.
Phật ở trên Kinh Hoa Nghiêm nói được rất hay. Tất cả chúng sanh đều có trí tuệ đức tướng Như Lai. Chỉ bởi vì vọng tưởng chấp trước mà không thể chứng đắc. Đây là Phật một câu nói thì thấu tột hết. Chỗ khác nhau của phàm phu và Phật chính là phàm phu có phiền não, có vọng tưởng phân biệt chấp trước. Phật không có. Do đây có thể biết, bỏ đi vọng tưởng phân biệt chấp trước, tất cả chúng sanh chính là như Phật, vốn dĩ là Phật. Kệ tụng này câu sau cùng là tất cả đều thành Phật. Cái sự việc này là thật, không phải là giả. Hiện tiền chúng ta tu học, chướng nạn lớn nhất chính là không thể khắc phục phiền não tập khí. Thế nhưng nhất định phải biết, phiền não tập khí là không thể không khắc phục. Nếu bạn không thể khắc phục phiền não tập khí, bạn chính mình nhất định phải nên biết, quả báo của bạn chắc chắn ở ba đường. Cho nên chúng ta phải thường nghĩ, địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh khổ. Chúng ta muốn đi làm địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh hay không? Nếu như muốn làm địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh, vậy thì phiền não tập khí của bạn không cần phải đoạn. Bạn có thể tùy thuận phiền não tập khí của chính mình. Nếu như bạn cảm thấy ba đường ác là khủng khiếp, ba đường ác đáng sợ, bạn thật có tâm lo sợ, tôi nghĩ bạn nhất định có thể khắc phục vọng tưởng phân biệt chấp trước của chính mình. Người xưa dạy cho chúng ta, học Phật phải có tâm sợ. Trong tâm sợ, quan trọng nhất chính là lo sợ nhân quả báo ứng. Cái việc này rất hiện thực. Cho nên học Phật không gì khác, chuyển phiền não làm Bồ Đề mà thôi. Bồ Đề chính là vô ngại trí. Vậy thì hiện tại chúng ta muốn hỏi, cách chuyển như thế nào? Phật nói với chúng ta, phương pháp quá nhiều rồi. 8 vạn 4 ngàn pháp môn, vô lượng pháp môn. Đây là nói phương pháp rất nhiều. Phật lưu lại kinh giáo cho chúng ta. Các vị đều biết được Đại Tạng Kinh của nhà Phật. Trong mỗi một bộ kinh điển đều nói ra rất nhiều pháp môn, không chỉ một. Bạn y theo một bộ kinh để tu được. Thậm chí bạn y theo một câu, hai câu trong bộ kinh để tu cũng được. Người niệm Phật từ xưa đến nay, đích thực có không ít người y theo phương pháp tu hành của Bồ Tát Đại Thế Chí, gom nhiếp 6 căn, tịnh niệm liên tục. 9-8 chữ này họ cả đời tín thọ phụng hành,
họ liền có thể thành vô thượng đạo. Gom nhiếp 6 căn chính là chúng ta nói đoạn trừ phiền não tập khí. Bạn phải có thể thâu nhiếp lại 6 căn. Bồ Tát Đại Thế Chí nói ra cái nguyên tắc này, cùng Mạnh Phu Tử đã nói làm học vấn, không hai không khác. Mạnh Tử nói học vấn chi đạo vô tha, cầu kỳ phóng tâm nhi kỷ. Cầu kỳ phóng tâm chẳng phải chính là gom nhiếp 6 căn hay sao? Đem 6 căn từ trong cảnh giới 6 trần gom nhiếp lại. Đây là phương pháp Bồ Tát Đại Thế Chí dùng. Nhà Nho dạy người phi lễ chớ nhìn, phi lễ chớ nghe, phi lễ chớ nói, phi lễ chớ động. Đây chính là Khổng Phu Tử nói rõ, cụ thể thâu nhiếp cái phóng tâm này. Còn phương pháp Đại Thế Chí dùng còn tinh túy hơn đây rất nhiều, còn tinh tế hơn. Chúng ta phải nên hiểu, Bồ Tát ở ngay trong thuận nghịch cảnh, không luận là thuận cảnh, nghịch cảnh, thiện duyên, ác duyên, đều có thể thâu nhiếp 6 căn. Không phải nói 6 căn không tiếp xúc, 6 căn vẫn tiếp xúc. Tiếp xúc mà không thể ghi lại ấn tượng. Đây chính là gom nhiếp 6 căn. Ở trong 12 nhân duyên, cùng chúng ta nói phàm phu 6 cõi tạo nghiệp. Trong 12 cái nhân duyên này chỉ có 3 cái: ái, thủ, hữu. Bồ Tát thị hiện ở thế gian, cùng với đại chúng, cùng với tất cả chúng sanh, hòa quang hồng trần. Họ cũng thị hiện ái, họ cũng thị hiện thủ. Thế nhưng họ không có hữu. Cao minh chính ngay chỗ này. Không hữu là cái gì? Ngày nay chúng ta gọi cái này là có. Chính là bạn có cái ấn tượng. Trong tâm của bạn có rồi, cái phiền phức lớn rồi. Bồ Tát thì hiện trong tâm không có. Trong tâm trong sạch, không nhiễm một trần. Đây gọi là gom nhiếp 6 căn. Mắt thấy sắc, tai nghe tiếng, ở trên hiện tướng có thể cùng hòa quang hồng trần với mọi người. Giống như cái gì? Giống như sướng kịch, biểu diễn vậy. Biểu diễn được rất giống như thật. Diễn viên là giả, không phải là thật. Cho nên họ không đem nó là thật, sẽ không lưu ấn tượng.
Trong A Lại Gia Thức không lưu lại ấn tượng. Đây chính là không có cái có. Họ biểu diễn có yêu có lấy, họ không có cái có. Đây là công phu đến nơi, gọi là lò lửa đã cháy xanh. Tâm địa đích thực không nhiễm một trần. Sau đó tịnh niệm liên tục thì họ thành công rồi. Cần phải đến trong tâm không nhiễm một trần. Tâm cảnh là một. Cái tâm này là chân tâm. Cái tâm này là tâm chân thành, là tâm thanh tịnh, là tâm bình đẳng. Dùng cái tâm này để niệm Phật. Đây gọi là tịnh niệm. Chắc chắn không có chút nào xen tạp. Liên tục, vĩnh viễn, không hề gián đoạn. Đây là thật niệm. Họ niệm không có gián đoạn, không niệm cũng không có gián đoạn. Do đây có thể biết gián đoạn không phải niệm danh hiệu của Phật, là niệm cái tâm đó của Phật. Trong tâm có Phật. Phật là gì? Phật là viên mãn đại giác. Chúng ta nói rõ ràng một chút. Phật chính là giác chánh tịnh, tự tánh giác, tự tánh chánh, tự tánh tịnh, vĩnh viễn không mất đi. Đây gọi là liên tục. Đây là phương pháp niệm Phật của Bồ Tát Đại Thế Chí. Chúng ta hiểu rõ rồi. Muốn học, học không được, cũng học được không giống. Do nguyên nhân gì vậy? Chúng ta không đạt đến cái cảnh giới đó của Bồ Tát. Cho nên mọi người đọc Kinh Lăng Nghiêm nhất định phải nên biết Kinh Lăng Nghiêm 25 viên thông, 25 vị Bồ Tát này là địa vị gì vậy? Viên giáo sơ trụ vị. Đó là đại thừa, không phải tiểu thừa. Hiện tại có một số đồng tu chuyên tu cái pháp môn này, học pháp môn của Đại Thế Chí. Vấn đề là học được giống hay là học được không giống. Đối với Bồ Tát, cái đoạn khai thị này có thể chân thật lý giải viên mãn hay không? Thật làm rõ ràng rồi, thật làm tường tận rồi. Cũng có phương pháp sơ học bắt tay vào. Sơ học bắt tay vào vẫn là dùng một câu Phật hiệu này, 6 chữ hồng danh, đem vọng tưởng phân biệt chấp trước của chính mình niệm tiêu mất. Đây là cảnh giới hiền tiền của chúng ta. Nếu chúng ta không niệm Phật thì là nghĩ tưởng sằng bậy.
vọng tưởng triền miên. Ngay buổi tối đi ngủ cũng không thành thật, vẫn khởi vọng tưởng, vẫn đang thấy ác mộng. Nằm mộng là khởi vọng tưởng. Cho nên vọng tưởng phân biệt chấp trước của chúng ta trước giờ chưa từng gián đoạn. Các Bồ Tát là tịnh niệm liên tục. Chúng ta ngày nay là vọng tưởng tiếp nối, ngày đêm tiếp nối. Làm thế nào có thể đem những tạp niệm này chuyển biến thành tịnh niệm thì chúng ta thành công rồi. Cái gì gọi là tịnh niệm? Không có vọng tưởng, không có phân biệt, không có chấp trước. Cái này gọi là tịnh niệm. Cái việc này chúng ta trong lúc giảng giải đã nói qua rất nhiều lần. Gốc của vọng tưởng phân biệt chấp trước, nó từ chỗ nào mà sanh khởi vậy? Từ ngã chấp sanh khởi. Nói được thô một chút, từ tự tư tự lợi, cái ý niệm này sanh khởi. Nếu như chúng ta không đem cái ý niệm tự tư tự lợi này xả bỏ đi, chúng ta ngay đời này niệm Phật, muốn niệm đến công phu thành khối khó. Có người niệm cả một đời đều không cách gì làm đến được công phu thành khối. Xuất gia, người tu hành lâu năm, một ngày từ sớm đến tối ở trong đạo tràng, tay không rời chuỗi hạt, miệng không rời Phật hiệu, niệm đến 80, 90, công phu vẫn không thể thành khối. Do nguyên nhân gì? Chưa buông bỏ cái ta. Đây là chướng ngại lớn. Gốc bệnh chính ngay chỗ này. Đại sư Liên Trì trong Sớ Sao tuy là nói được rất hay. Ngài dùng một thí dụ. Ngài nói công phu niệm Phật, Minh Châu đầu ư trượt thủy, trượt thủy bất đắc bất thanh. Phật hiệu đầu ư loạn tâm, loạn tâm bất đắc bất Phật. Lời nói này nói được không hề sai. Thế nhưng bạn phải ghi nhớ, niệm Phật cần phải buông bỏ vạn duyên. Đây mới gọi là công phu. Trong vạn duyên quan trọng nhất, buông bỏ ngã chấp. Trên Kinh Kim Cang nói vô ngã tướng. Bạn có ngã tướng thì không được. Công phu của bạn không đắc lực. Mỗi một người đều biết, trong Kinh giáo Đại Thừa phải phá ngã chấp, phải phá pháp chấp. Thế Tôn năm xưa ở đời giảng Bát Nhã đã giảng 22 năm. Nội dung của Bát Nhã là gì? Chẳng qua là phá ngã pháp hai chấp mà thôi. Kinh Kim Cang là cương yếu của Đại Bát Nhã. Đây là Đại Đức xưa nay đều khẳng định. Trên Kinh Kim Cang có 4 câu: vô ngã tướng, vô nhân tướng, vô chúng sanh tướng, vô thọ giả tướng. Chúng ta phải hướng đến
cái phương hướng mục tiêu này mà nỗ lực. Đọc không ít gì, giảng cũng không ít gì. Tâm hạnh tương ưng mới có thọ dụng. Cho nên phải nỗ lực làm. Tổ sư Đại Đức thường hay khích lệ chúng ta, tâm phải giống như tâm Phật. Niệm phải giống như ý niệm của Phật. Hành vi phải giống như hành vi của Phật. Đó gọi là học Phật. Trong bổn kinh đã ghi chép, giữ tâm ý niệm, hành vi của A Di Đà Phật đều ở trên bộ kinh này. Chúng ta đem kinh này đọc qua rất thuộc, lý giải được rất thấu triệt. Phải đem kinh văn từng câu từng chữ thực tiễn vào ngay trong cuộc sống thường ngày của chúng ta. Đây gọi là học Phật. Đây gọi là niệm Phật. Nhất là thực tiễn ở đối nhân sự thế tiếp vật. Chúng ta mới là chân thật phát tâm Bồ Đề, hành Bồ Tát đạo. Pháp môn niệm Phật thâm diệu không gì bằng. Đây là Thế Tôn nói ở trên kinh Đại Tập. Nếu người chỉ niệm A Di Đà Phật, tức là vô thượng thâm diệu thiền. Niệm câu Phật hiệu này không chỉ là thiền. Thích Ca Mâu Ni Phật nói vô thượng thâm diệu thiền. Lời nói này là thật. Cho nên cái pháp môn này chư Phật tán thán. Tu học cái pháp môn này, chư Phật hộ niệm. Long thiên thiện thần bảo hộ. Chúng ta ở ngay trong những năm gần đây rất rõ ràng quan sát được cái sự thật này. Chúng ta giảng kinh ở rất nhiều nơi trên thế giới, giảng các kinh luận khác, bao gồm giảng kinh Hoa Nghiêm, đều không sánh được pháp duyên thù thắng của kinh Vô Lượng Thọ. Đây là nguyên nhân gì? Chỗ này chúng ta liền thể hội được đây là chư Phật hộ niệm, Long thiên thiện thần ủng hộ. Cho nên giảng bộ kinh này pháp duyên đặc biệt thù thắng. Tôi chính mình giảng kinh 40 năm, sâu sắc thể hội được, quá rõ ràng rồi. Chư Phật hộ niệm. Chính bởi vì cái pháp môn này là vô thượng thâm diệu thiền. Như Lai tâm tâm tương ấn, tổ tổ tâm tâm tương truyền, chính là cái pháp môn này. So với trên kinh Lăng Nghiêm nói Samatha Tama Địa, Thiền Na,
còn thù thắng hơn. Cái đạo lý này quá sâu rồi, quá khó hiểu rồi. Bồ Tát Pháp Tạng thị hiện tu hành chứng quả. Nguyện thứ nhất: như Phật vô ngại trí, sở hành từ mẫn hạnh. Chúng ta chính mình tu hành cần phải trí tuệ. Không có trí tuệ thì tu mù luyện quán. Không thể không có trí tuệ. Trí tuệ từ nơi nào mà có? Phải nên biết trí tuệ của chúng ta bị phiền não che mất rồi. Phiền não chướng chính là tự tư tự lợi, chính là tham sân si mạng. Ngoài ra còn có một chướng ngại, sợ tri chướng. Sợ tri chướng là cái gì? Là kiến giải của chính mình. Người Trung Quốc chúng ta thường nói là thành kiến. Một người nào đó thành kiến rất sâu, tự cho là vậy. Cái chướng ngại này cũng rất nghiêm trọng. Hai loại chướng ngại, phiền não chướng cùng sở tri chướng che mất rồi. Pháp môn Tịnh Tông chính là dùng một câu Phật hiệu này để phá trừ hai chướng. Hồi phục tâm thanh tịnh của chính mình. Trước tiên độ chính mình, lại giúp đỡ chúng sanh. Cũng chính là trước thành tựu trí tuệ của chính mình, sau đó trí tuệ hiện tiền rồi, có năng lực vì tất cả chúng sanh diễn nói diệu pháp. Giúp đỡ tất cả chúng sanh không có chướng ngại. Tự lợi lợi tha. Cho nên nhất định phải cầu trí tuệ. Các vị phải ghi nhớ, muốn cầu trí tuệ nhất định phải đoạn phiền não trước. Ở trong cuộc sống đi rèn luyện, ngay trong đối nhân sự thế tiếp vật đi rèn luyện. Phật dạy Bồ Tát tứ nhiếp lục độ chính là biện pháp cụ thể để rèn luyện. Phật dạy bảo chúng ta tu bố thí. Tứ nhiếp cái thứ nhất là bố thí, lục độ cái thứ nhất cũng là bố thí. Bố thí là cái ý nghĩa gì? Tinh nghĩa của nó là vậy chúng ta ở mọi lúc vào mọi nơi khởi tâm động niệm đều vì tất cả chúng sanh mà lo nghĩ. Đây gọi là bố thí. Nếu như khởi tâm động niệm vì chính mình mà lo nghĩ, đây gọi là xen tạp rất nhiều. Sở dĩ công phu của chúng ta không thể thành tựu chính là cũng nghĩ đến Phật Pháp, cũng nghĩ đến chúng sanh, thế nhưng không hề quên đi chính mình. Đến sau cùng, lợi hại của chính mình vẫn cứ chiếm một bộ phận rất quan trọng. Thậm chí cái việc tốt
muốn đi giúp đỡ người khác cũng đoạn mất đi. Cắt đứt ý niệm, cắt đứt hành động. Đây là gì vậy? Phiền não khởi hiện hành. Ý niệm tự tư tự lợi khởi hiện hành. Thế là bạn tu nhân không viên mãn. Bạn gặp được duyên không viên mãn, quả báo đương nhiên liền không viên mãn. Cái đạo lý này chúng ta phải hiểu. Sở hành từ mẫn hành. Hành là hành vi. Trong hành vi bao gồm tư tưởng, ý niệm. Hành vi của ý nghiệp, ngôn ngữ, hành vi của khẩu nghiệp, thân thể tạo tác, hành vi của thân nghiệp. Chư Phật Như Lai, Pháp Thân Bồ Tát, các ngài khởi tâm động niệm, lời nói việc làm đều là từ mẫn tất cả chúng sanh. Trong Phật Pháp thường nói vô duyên đại từ, đồng thể đại bi, lân mẫn chúng sanh. Cứu tế bình đẳng. Hiệp trợ bình đẳng. Tối trọng yếu trong cứu trợ tất cả chúng sanh chính là đem Phật Pháp dạy cho họ, giúp đỡ họ phá mê khai ngộ. Chỉ cần họ vừa khai ngộ, họ tự nhiên liền sẽ tu học nhân viên mãn. Họ sẽ được quả báo viên mãn. Phàm phu tu hành, nhân duyên không thể viên mãn là do mê. Cho nên dạy họ, khuyên bảo họ đoạn ác tu thiện, đó là cứu cấp. Không phải cứu từ nơi gốc. Cứu từ nơi gốc nhất định phải giúp họ phá mê khai ngộ. Phá mê khai ngộ, phương pháp duy nhất, trong phương pháp tốt nhất, phổ biến nhất là giáo học. Như pháp hội này của chúng ta, Thích Ca Mâu Ni Phật năm xưa ở đời chính là dùng cái phương pháp này cùng mọi người giảng kinh nói pháp. Giảng kinh nói pháp, dùng lời hiện tại mà nói, chính là lên lớp. Hiện tại chúng ta gọi là giảng kinh nói pháp. Người ta nói các người là tôn giáo, là mê tín. Nói chúng ta đến lên lớp. Mọi người nghe được cái ý này thì rất rõ ràng, họ là lên lớp dạy học. Dạy cái gì vậy? Dạy kinh Vô Lượng Thọ. Chúng ta đến dạy học, phải đem đạo lý trong quyển kinh này tỉ mỉ thâm nhập nêu ra để thảo luận. Mà giáo huấn của Phật ở trong kinh điển chúng ta đi khám nghiệm ở ngay trong cuộc sống thường ngày, nêu ra tâm đắc của chính mình, khích lệ lẫn nhau. Đây là giúp đỡ chúng sanh đoạn ác tu thiện, phá mê khai ngộ.
Đây gọi là từ mẫn hạnh. Đây là sự nghiệp đại từ đại bi. Bi trí song hành. Công đức mới viên mãn. Nghiêng nặng một bên thì không viên mãn. Tiên sinh Vương Dương Minh thời xưa, đó cũng là một Phật giáo đồ kiền thành. Rất nhiều người biết ông đề xướng học thuyết tri hành hợp nhất. Học thuyết tri hành hợp nhất từ đâu mà có? Chính là nhà Phật nói trí bi song hành, giải hành đều trọng. Ông là học được từ trong Phật Pháp. Đem nó dùng ở nơi học thuật. Cho nên người thông thường xem thấy rất là hiếm lạ. Người học Phật chúng ta nghe thấy thì không hiếm lạ. Mấy ngàn năm trước Phật thường nói sở hành từ mẫn hạnh. Đây chính là hành Phật sở hành. Câu tiếp phía sau: thường tác nhân thiên sư, đắc vi tam giới hùng. Hai câu nói này chính là sư phạm trời người. Sư là ý nghĩa gương mẫu. Khởi tâm động niệm, lời nói việc làm của chúng ta đều phải làm gương mẫu cho người thế gian. Phải điều chỉnh lại sai lầm mà người thế gian đã phạm. Chúng ta tỉ mỉ quan sát xã hội hiện tiền. Xã hội hiện tại đại chúng họ mỗi ngày nghĩ là cái gì, lại nghe xem họ nói là cái gì, tỉ mỉ quan sát họ đang làm việc gì. Việc này giống như bác sĩ chẩn đoán cho một người bệnh vậy. Trước tiên phải nghe, phải nhìn, phải tỉ mỉ quan sát rốt cuộc là họ bị bệnh gì. Sau đó vì họ nói pháp, mới khế cơ khế lý. Do bệnh mà cho thuốc, thuốc đến thì bệnh khỏi. Thế nhưng cái bệnh của đại chúng xã hội ngày nay rất là phức tạp, rất là nhiều, rất là nghiêm trọng. Bác sĩ có tốt hơn cũng đành bó tay hết cách. Đây là thật, không phải là giả. Lời khuyên chân thật họ không thể tiếp nhận, họ không hề để tâm. Giống như hút độc phẩm vậy, họ đã nghiện rồi, rất không dễ gì cai nghiện. Cai nghiện quyết không phải là việc một sớm một chiều.
vào xã hội hiện tiền như vậy, bạn chân thật tường tận rồi, trước tiên phải cứu chính mình. Cái này không phải là tự tư tự lợi. Đây là trong kinh điển thường nói, Phật không độ người không có duyên. Ta có duyên với Phật. Cái gì là có duyên? Ta có thể tin, ta có thể hiểu, ta có thể y giáo phụng hành. Đầy đủ ba cái điều kiện này, đây là có duyên với Phật. Người có duyên, chỉ cần bạn chính mình trân trọng duyên phận của bạn, bạn chăm chỉ nỗ lực hiếu học, bạn liền có thể được độ. Xã hội hiện tại là loạn thế. Chúng ta tiếp xúc với đại chúng, duyên bất thiện thì nhiều, duyên thiện thì ít. Cho nên sức định thì vô cùng cần thiết. Sức định thì không bị cảnh giới bên ngoài quấy nhiễu, không bị cảnh giới bên ngoài mê hoặc. Lời nói này nói ra thì dễ dàng, làm ra thì rất khó. Khó ở chỗ nào vậy? Khó ở chúng ta không có trí tuệ, mê hoặc điên đảo. Cho nên Đại Thánh Đại Hiền thế xuất thế gian dạy bảo chúng ta nguyên lý, nguyên tắc tu thân sự thế tu hành, chứng quả. Chúng ta cho dù nghe rồi, cũng tin tưởng, cũng hiểu được rồi, chính là không làm được. Ở vào xã hội hiện tại, càng không dễ gì làm được. Cho nên chúng ta phải suy xét nhiều một chút. Làm thế nào có thể làm được? Nhà Nho nói đơn giản, đều là nói cương lĩnh. Cái thứ nhất phải tri chỉ. Tri chỉ, hai cái chữ này phải xem qua giảng giải của nhà Nho ngày trước. Cũng là nhân giả kiến nhân, trí giả kiến trí. Cách nói tuyệt nhiên không phải một. Chúng ta học Phật đã học nhiều năm như vậy rồi. Ít nhiều cũng khai chút trí tuệ nhỏ. Xem kinh điển của nhà Nho cũng giống như là ăn kem vậy, không khó. Trong tri chỉ có hai ý quan trọng. Cái thứ nhất, chỉ ở chỗ nào? Đây chính là trong nhà Phật chúng ta gọi là phát nguyện. Người thế gian gọi là lập chí.
Việc này rất quan trọng. Chí không lập, cả đời của bạn cũng giống như một chiếc thuyền nhỏ trôi ở trong biển cả vậy. Bạn không có phương hướng, không có mục tiêu. Bạn có nỗ lực dùng công như thế nào đều không có kết quả. Tri chỉ, biết được phương hướng của chính mình, biết được mục tiêu của chính mình. Cái điều này rất là quan trọng. Điều kiện tiên quyết. Đại đức xưa học Phật, như trong Đàn Kinh ghi chép, Đại sư Huệ Năng Ngài tri chỉ, cho nên Ngài thành tựu rất nhanh. Ngài chỉ ở chỗ nào? Chỉ ở Phật. Bạn xem, Ngài đến Hoàng Mai, Ngũ Tổ hỏi Ngài, con đến đây cầu gì? Ngài rất đơn giản, con đến cầu làm Phật. Ngài chỉ ở Phật. Phương hướng mục tiêu của Ngài chính xác. Cho nên người ta có thể ở ngay trong thời gian ngắn trở thành tổ sư một đời. Chính là Ngài tri chỉ. Chúng ta ngày nay đến nơi đây tu học chưa có thành tựu, đây là lý đương nhiên. Các vị đến nơi đây để làm gì? Ta đến nơi đây để nghe kinh, ta đến nơi đây để học giảng kinh. Không phải bạn đến nơi đây để làm Phật. Cho nên bạn không có chỉ, cái tâm đó của bạn là động. Giống như lục bình trôi trên sông, không định, thì làm sao có thể thành tựu? Tri chỉ, cái ý thứ hai là tri túc. Đặc biệt là ở phương diện đời sống vật chất, phải có thể biết đủ. Đối với hoàn cảnh đời sống hiện thực phải biết đủ. Đương nhiên, việc này người nước ngoài rất không thích nghe lời nói này. Vì sao vậy? Bạn đối với hoàn cảnh đời sống hiện thực biết đủ rồi, thì xã hội này sẽ không tiến bộ. Đích thực, văn minh vật chất ngày nay tiến bộ rất là mau chóng, mang đến cho chúng ta cái tốt gì? Chúng ta phải suy xét xem. Vật chất văn minh tiến bộ, đem đức hạnh của chính bạn phá hỏng rồi, đem gia đình của bạn hủy mất rồi, làm cho xã hội của bạn rối tung. Các vị nghĩ xem có phải vậy không? Trẻ nhỏ trong gia đình của các bạn, nhật báo Liên Hợp hôm nay, tôi không xem báo chí, tôi tình cờ xem thấy có một tiêu đề chữ rất to. Trên đó viết cha mẹ. Bạn có biết được con cái của bạn chúng đang nghĩ gì không? Cái vấn đề này rất nghiêm trọng. Singapore là một đô thị hiện đại. Trong gia đình thông thường đều có vi tính, đều có đường truyền. Trẻ nhỏ ngày ngày ở trong đó xem cái gì bạn có biết hay không? Truyền hình còn xem không tệ, chính phủ có khống chế. Những nội dung không tốt không cho phép phát sóng. Thế nhưng đường truyền thì không cách gì khống chế. Cho nên phát triển của khoa học kỹ thuật
bạn phải nên biết, đem luân lý đạo đức của chúng ta hủy mất rồi. Trẻ nhỏ trong nhà của bạn ngày ngày tiếp xúc những thứ này, gia đình của bạn bị hủy diệt mất. Xã hội động loạn, bất an. Đây là quả báo của vật chất, văn minh, khoa học, kỹ thuật phát triển. Cho nên chúng ta ngày nay hưởng được chút tiện lợi của khoa học kỹ thuật. Thế nhưng bạn nghĩ xem, cái giá phải trả có đến bao nhiêu? Đem tính mạng của chúng ta và gia đình, an toàn của cả thảy xã hội bỏ đi hết, có đáng hay không? Thật không đáng. Người xưa chúng ta thông minh. Người xưa chúng ta không phải không biết khoa học kỹ thuật, không chịu phát triển, không đi theo phương hướng này. Vì sao vậy? Họ hiểu được hậu quả thật không thể tưởng tượng được. Cho nên không làm những thứ này. Người nước ngoài dám làm, ưa thích làm, liều mạng đang phát triển nó, không hề tiếp nhận được giáo huấn của Thánh Hiền. Nếu họ đọc sách xưa của chúng ta, tôi tin tưởng họ sẽ không bằng lòng làm những việc này. Nếu như họ tu học Phật Pháp Đại Thừa, họ cũng sẽ không làm cái việc này. Đây là đáng để chúng ta sâu sắc phản tỉnh. Chúng ta ngày nay không phải phản khoa học. Cẩn dịch vọng tây cư sĩ. Địa chỉ email vọng tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Chân thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sinh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ân nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.